Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào các bạn hữu duyên. Trong cuộc sống tu học giữa đời thường, không phải ai cũng có đủ phước duyên để cùng người bạn đời đi chung trên một con đường tâm linh. Có những người vợ mang trong tim một niềm tin vững chắc nơi Tam Bảo, nhưng người chồng thì lại quay lưng, không tin, thậm chí còn chỉ trích hoặc ngăn cản. Vậy khi người chồng không tin Phật, người vợ nên làm gì? Nên từ bỏ, nên ép buộc, nên than trách, hay nên âm thầm tu tập, chuyển hóa bằng tình thương và nhẫn nại? Hôm nay xin mời quý vị cùng lắng nghe và cảm nhận bài chia sẻ khi người chồng không tin Phật, người vợ nên làm gì? Khi ta mang tâm hướng Phật mà người bạn đời không cùng lý tưởng, không những không ủng hộ mà còn chống đối, đau khổ trong lòng là điều không thể tránh khỏi. Nhưng thay vì oán trách, hãy nhìn bằng con mắt nhân quả. Người chồng không tin Phật là duyên nghiệp trong quá khứ. Có thể trong những đời xa xưa, ta từng ngăn cản ai đó tu hành, gieo những lời không kính trọng Tam Bảo, nên hôm nay chính người thân trong nhà trở thành chướng duyên cho mình. Chồng không tin, vợ càng nên vững, chớ để lòng động giữa biển vô minh. Một lời oán gieo thêm nghiệp mới, một câu từ bi hóa giải nhân sinh. Phật dạy, gặp được người đồng tu trong một mái ấm là điều khó vô cùng. Nhưng nếu chưa có, hãy xem nó là cơ hội để tu nhẫn, tu từ và tu hạnh độ người. Nhiều người vợ vì quá mong muốn chồng theo đạo đã khuyên bảo, ép buộc, thậm chí than khóc dọa dẫm. Nhưng quý vị ơi, ép một người tu không làm họ giác ngộ, mà chỉ khiến họ xa rời hơn. Hạt giống chưa đến mùa xuân, chớ vội gào gắt trách lầm đất khô. Hãy cứ tưới bằng tình thương vô ngã, một ngày nở giữa nắng hồng thơ. Đạo không thể rót vào tay, cũng không thể nhét vào tim. Đạo chỉ tự lớn lên trong người nào đủ duyên, đủ phước. Vì vậy, thay vì ép người chồng quy y, hãy quy y nơi chính mình trước tiên. Thay vì bắt họ tụng kinh, niệm Phật, hãy để lòng từ của mình là bài kinh sống động. Thay vì giận dữ khi họ vô tâm, hãy niệm Phật để giữ tâm mình không vô minh. Phật dạy, một người thành tâm tu hành có thể cảm hóa cả gia đình. Trong kinh A Di Đà, Đức Phật cũng nói rằng, người chí tâm niệm Phật không chỉ tự vãng sanh mà còn độ được thân nhân trong 7 đời. Cho nên người vợ đừng buồn nếu chồng chưa tin Phật, mà hãy lặng lẽ gieo duyên cho chồng, mỗi ngày qua công đức tu tập của chính mình. Một câu Phật hiệu vợ trì, lặng lẽ soi sáng chồng đi trong mờ. Không cần lời giảng cao xa, chỉ cần lòng vợ chan hòa từ bi. Khi chồng thấy vợ mình hiền hơn, nhẫn hơn, sống có đạo hơn, họ sẽ tự đặt câu hỏi, có lẽ Phật Pháp không xa xôi như họ nghĩ, mà rất thật, rất gần và rất nhiệm màu. Trong kinh Quán Vô Lượng Thọ, Đức Phật từng dạy, người chí tâm tu hành không chỉ tự độ cho mình, mà còn cảm hóa được cả gia đình và 7 đời thân quyến. Điều đó không phải lời an ủi, mà là sự thật vi diệu nơi đạo Phật, nhất là đối với pháp môn tịnh độ. Một người trong gia đình mình phát tâm niệm Phật, giống như thắp lên một ngọn đèn trong đêm tối vô minh. Dù ánh sáng ấy ban đầu còn le lói, nhưng dần dần sẽ lan tỏa, soi rọi vào từng góc khuất trong tâm hồn. Và người thân, dù chưa hiểu đạo, dù chưa tin, cũng sẽ thấy được ánh sáng ấy qua cách sống, cách nhận, cách thương của người đang tu. Khi một người tu hành nghiêm túc, nghiệp trong nhà cũng bắt đầu chuyển nhẹ, vì năng lượng chánh niệm lan tỏa như dòng nước mát tưới lên tâm hồn của những người sống chung trong nhà. Chồng có thể chưa tin, nhưng dần sẽ ít nổi giận hơn. Con cái có thể chưa hiểu, nhưng sẽ cảm nhận được bình an khi gần mẹ. Cha mẹ già có thể chưa quy y, nhưng sẽ thấy lòng ấm lại
khi nghe tiếng niệm Phật vang lên trong bếp chiều. Không cần giảng đạo lớn lao, chỉ cần sống đẹp đạo vào từ tim. Một câu A Di Đà Phật thắp sáng bao nỗi lặng im trong nhà. Và kỳ lạ thay, khi người vợ giữ gìn giới hạnh, biết tiết chế lời nói, lấy từ bi làm gốc, lấy nhẫn nhịn làm nền, gia đình trở nên hài hòa một cách tự nhiên. Bởi Phật hiệu không chỉ thanh lọc tâm mình, mà là còn sức xây chuyển không khí trong gia đình. Còn gì đẹp hơn khi người vợ trì chú trong bếp, đứa con nghe tiếng chuông mõ mà ngủ ngoan, người chồng dù chưa tin cũng bắt đầu không còn chê trách và im lặng lắng nghe. Đó chính là khởi đầu cho sự thức tỉnh từ sự hiện diện lặng thầm nhưng mạnh mẽ của người tu. Tu một mình không cô độc, vì tâm vững đạo cảm thông. Một người chánh gió nghiêng ngả cũng hóa thành cõi Tây Phương trong lòng. Một người tu cả nhà được lợi lạc, không phải vì người ấy bắt mọi người phải theo mình, mà vì đạo hạnh nơi người ấy đủ lớn để ôm được cả những tâm hồn chưa thức tỉnh. Vậy nên đừng bao giờ nghĩ mình lẻ loi khi tu trong một gia đình không ai theo đạo. Chỉ cần một trái tim chân thật niệm Phật, một tâm nguyện vững vàng cầu vãng sanh, thì chính người ấy là ánh sáng trong nhà, là cầu nối giữa người thân và Phật đạo. Nhiều người vợ niệm Phật, nhưng khi bị chồng xúc phạm liền nổi giận, trách móc, rồi lại tụng kinh như không có chuyện gì. Đó là tu chỉ ở miệng, không ở tâm. Mà tu như thế thì không thể chuyển hóa được ai cả. Tu chân thật là tu giữ nghịch duyên. Tu chân thật là thấy bị khinh chê mà lòng vẫn không giận. Tu chân thật là thấy người chê vẫn từ bi nhìn lại. Khi người chồng thấy vợ trầm tĩnh hơn, ít nói hơn, ít trách hơn, mà ánh mắt ngày càng hiền hòa, mà lòng họ sẽ bắt đầu dao động. Rồi một ngày chính họ sẽ nói rằng: không hiểu sao từ ngày em tu, anh thấy trong nhà bình an hơn. Và đó chính là bước đầu cho sự chuyển hóa lớn lao. Đức Quán Thế Âm Bồ Tát từng phát nguyện rằng: nếu ai khổ đau vì thân nhân, chỉ cần thành tâm xưng niệm danh hiệu ta, ta sẽ cảm ứng mà cứu độ. Người vợ khi thấy chồng cười chê, không tin nhân quả, sống buông lung, hãy niệm Phật và hồi hướng công đức ấy cho họ. Nam Mô A Di Đà Phật, con xin nguyện hồi tâm cho người con yêu dấu biết quay về bên Phật. Mỗi một câu niệm Phật chân thành là một tia sáng soi vào tâm người đang mê. Dù họ không biết, nhưng nghiệp duyên vẫn âm thầm được chuyển hóa. Người chồng không tin Phật, nhưng nếu thấy vợ mỗi ngày sống từ bi, nhẹ nhàng, biết nhẫn nhịn và đặc biệt là an vui hơn, thì trong lòng họ sẽ có một sự kính phục. Người không tin đạo vẫn tin người, thấy vợ dịu dàng sẽ mỉm cười. Tâm thiện sinh ra tâm thiện khác, hoa lành gieo gió sẽ sinh trời. Có người từng mất 10 năm, 15 năm mới cảm hóa được chồng mình. Nhưng hạt giống nào gieo đúng đất, đúng mùa rồi cũng sẽ nảy mầm. Hãy để câu niệm Phật thay lời trách móc, hãy để lòng từ thay tiếng oan than. Hãy để mỗi ngày tu tập là một bức thư không lời gửi đến trái tim của người bạn đời của mình. Kính thưa các bạn, không phải ai cũng có đủ phước để làm vợ một người cùng đạo, nhưng cũng không phải người chồng không tin Phật là người không có duyên. Có thể họ chưa gặp được đúng lúc, đúng lời, đúng hạnh nguyện. Vậy nên người vợ hãy cứ kiên nhẫn tu tập, đừng gấp. Tu bằng hành, không chỉ bằng lời. Tu bằng thương, không phải bằng ép buộc. Tu bằng niệm Phật, không bằng giảng đạo. Rồi một ngày khi đủ duyên, chính người chồng sẽ hỏi: em ơi, câu Phật hiệu em niệm mỗi đêm có thể dạy anh được không? Và khi ấy nước mắt sẽ rơi, nhưng là giọt lệ hạnh phúc, bởi một đời kiên nhẫn tu hành đã gieo được hạt giống Phật nơi người mình thương nhất. Con xin kính tri ân quý thính giả đã lắng nghe đến phút cuối cùng. Cầu nguyện cho tất cả những người vợ đang âm thầm tu tập
vì người thân mình đều được Phật lực gia trì, được Bồ Tát gia hộ để đạo tâm ngày càng vững vàng. Và rồi người chồng, người vợ dù hiện tại chưa tin, một ngày cũng sẽ quay đầu và thấy ánh sáng nơi câu Nam Mô A Di Đà Phật. Xin hồi hướng công đức này cho tất cả gia đình biết khơi lại niềm tin nơi Tam Bảo. Nam Mô A Di Đà Phật.